Wow, trời hôm nay trời thiệt là đẹp luôn, quá đẹp trời luôn, còn đẹp nhiều hơn nữa luôn. Sẽ sớm rồi vài ngày tới nó sẽ con số nó sẽ giảm xuống. Hoa đào nở lộ rồi, đẹp chưa, nở trắng luôn á. Quá đẹp luôn cả nhà. Rau thơm này. Thịt lá sẽ lắp xôn. Ui rồi rối luôn. Đám dưới này nữa nè. Mùa đông này nó mọc mát, nó nước mọc. Leo lên cái dốc này phê luôn.